bạn, chúng ta sang cái phần tiếp theo về bài động kinh. Bonjour à tous. Bonjour. Xin chào mọi người, chúng ta sang cái bài tiếp nhé. Donc ce matin, on va faire le cours sur les épilepsies réfractaires ou épilepsies pharmacorésistante. Chúng ta sang cái bài tiếp theo là cái bài quan trọng, nói về động kinh kháng trị hay là còn gọi là động kinh kháng thuốc. C'est un cours qui est très important. Đây là một bài rất quan trọng. En gros, sur l'ensemble du cours fait pour le début sur l'épilepsie, avec la prise en charge de la première crise, ce sont les deux cours les plus importants. Bài này cùng với cái bài đầu tiên là bài xử lý cái cơn động kinh đầu tiên và động kinh kháng trị là hai bài quan trọng nhất của chương trình học động kinh. Parce qu'il faut effectivement donc, bien diagnostiquer et bien savoir prendre en charge la première crise. Bởi vì là đây là hai bài quan trọng, bởi vì đầu tiên là chúng ta phải biết cách phát hiện và chẩn đoán đúng cái cơn động kinh đầu tiên của người bệnh. Tiếp đến là chúng ta lựa chọn thuốc điều trị đầu tay cho người bệnh. Lorsque c'est bien fait et qu'on porte le diagnostic d'une épilepsie, le plus souvent le traitement marche bien. Bởi vì nếu mà mình chẩn đoán đúng động kinh rồi, thứ hai mình lựa chọn thuốc đầu tay đúng rồi thì đa số là điều trị sẽ ổn. Lorsque le traitement marche bien, les gens ont une vie normale. Nếu mà mình chẩn đoán đúng, mình điều trị thuốc động kinh đúng thì bệnh nhân sẽ có cái cuộc sống bình thường. Mais malheureusement, il y a des patients qui vont continuer à faire des crises. Et pour cela, il ne faut pas rater le diagnostic d'épilepsie réfractaire. Tuy nhiên là không may là có những cái tình huống mà mình chẩn đoán đúng rồi, mình điều trị thuốc đúng rồi và bệnh nhân vẫn tiếp tục lên cơn, thì cái tình trạng đó gọi là động kinh kháng trị hay là động kinh kháng thuốc. Mais ne pas rater le diagnostic d'épilepsie réfractaire, ça veut dire le poser dans les bons cas et ne pas le poser lorsque ça n'est pas une épilepsie réfractaire. En fait, ce que je veux dire, c'est qu'il ne faut pas non plus faire de faux positifs, porter le diagnostic d'épilepsie réfractaire alors que ça n'est pas le cas. Nhưng mà một là mình không được quên là kể cả mình chẩn đoán điều trị đúng thì bệnh nhân vẫn tiếp tục lên cơn thì đó là động kinh kháng trị, mình không bỏ sót cái chẩn đoán động kinh kháng trị và động kinh kháng thuốc. Nhưng mà mặt khác là mình cũng không được chẩn đoán nhầm, nghĩa là chẩn đoán dương tính giả lên và bệnh nhân không phải động kinh kháng thuốc nhưng mà mình lại nhầm là động kinh kháng thuốc. Alors, donc je vais utiliser une variation, mais vous les connaissez déjà bien. Đây là cái bảng chữ cái viết tắt các cái tên thuốc để tí nữa mình đi vào mình sẽ thấy là chắc bạn biết. Et on va commencer par, évidemment, définir ce qu'est une épilepsie réfractaire. Chúng ta bắt đầu phải định nghĩa cái cơn động kinh kháng trị và kháng thuốc là gì. Alors pour ça, on a une définition qui vient de la Ligue internationale de l'épilepsie. Đây là cái định nghĩa đến từ hội liên đoàn chiếu động kinh quốc tế. Et cette définition, elle est très simple. Lorsqu'on fait le diagnostic d'épilepsie et qu'on essaye un premier médicament antiépileptique, cái định nghĩa này rất là dễ thực hiện. Đầu tiên là mình chẩn đoán đúng và bệnh nhân động kinh, tiếp đến là mình lựa chọn thuốc động kinh đầu tay. si les crises continuent malgré le premier médicament antiépileptique, il faut essayer un deuxième médicament antiépileptique. Nếu bệnh nhân vẫn tiếp tục lên cơn với cái thuốc động kinh thứ nhất thì chúng ta sẽ thử thêm thuốc động kinh thứ hai. Ce deuxième médicament peut être introduit soit en substitution, soit en association. Soit on substitue, celui-là remplace celui-là, soit on associe celui-là et additionné à celui-là. Cái thuốc động kinh thứ hai này có thể là mình thay cho thuốc thứ nhất, tức là thuốc thứ nhất nó không hiệu quả rồi thay bằng thuốc thứ hai, hoặc là thuốc thứ hai là thuốc mà mình phối hợp với thuốc thứ nhất. Et donc si les crises continuent après ce deuxième essai, on peut parler d'épilepsie pharmacorésistante. Đến giai đoạn sử dụng thuốc kháng động kinh thứ hai này, tức là hoặc chúng ta thay thuốc động kinh thứ nhất vào thuốc động kinh thứ hai, hoặc là chúng ta phối hợp thuốc động kinh thứ hai với thuốc động kinh thứ nhất rồi và bệnh nhân tiếp tục lên cơn thì chúng ta nói rằng đó là cái trường hợp động kinh kháng trị hay động kinh kháng thuốc. Alors ça paraît donc très simple, mais en fait c'est quand même un petit peu plus compliqué que ça. Nhìn thì sơ đồ đơn giản nhưng mà cụ thể hơn thì nó sẽ rất phức tạp hơn một tí. Alors pourquoi c'est plus compliqué? Parce que d'abord,
il faut bien préciser ce qu'on entend par un essai d'un médicament antibiotique. Lorsqu'on met un médicament et qu'on veut évaluer l'impact, le résultat, eh bien, il faut être rigoureux. Cái đầu tiên đó là mình phải xem xét cái tính chất hiệu quả. Tại sao cái việc chẩn đoán nó lại trở nên phức tạp hơn? Bởi vì người ta đánh giá cái tính hiệu quả của thuốc chống doping nó là tương đối phức tạp trong cái việc đánh giá hiệu quả này. Ça veut dire que lorsqu'on met un médicament, est-ce qu'il est bien toléré? Est-ce qu'on a atteint la posologie cible? Et est-ce que le traitement est bien pris? Est-ce que l'observance est assurée? Để mà đánh giá được là cái thuốc doping đấy nó có hiệu quả hay không thì mình phải đặt ra là một là người ta có uống thuốc có tuân thủ được thuốc đúng cái chỉ định ban đầu hay không. Thứ hai là cái liều điều trị bệnh nhân đã tuân thủ hay chưa. Thứ ba là người ta uống thuốc có đều không hay là người ta quên người ta bỏ thuốc. Donc seulement si ces trois points sont bien établis, on peut s'intéresser aux résultats de l'essai et dire si c'est un échec ou une réussite. Nếu mà mình thỏa mãn ba yếu tố này rồi, tức là chỉ định đúng, liều đúng và bệnh nhân tuân thủ điều trị tốt, thì mình tuân thủ được ba cái này thì bệnh nhân mình mới nói đến cái tính hiệu quả của thuốc. Donc premier palier, être certain du résultat d'un essai de médicament. On va dire qu'il est non déterminé, s'il a été mal toléré par exemple, si la dose est restée insuffisante ou s'il n'a pas été pris correctement. Vậy thì cái bậc 1 đây ấy, chúng ta sẽ nói rằng là bệnh nhân người ta có cái hiệu quả không xác định, tức là chúng ta chưa xác định được cái tính chất hiệu quả của thuốc doping cho cái thuốc đầu tay. Nếu mà cái thuốc đó là bệnh nhân dùng thuốc không thường xuyên, không đều đặn. Hai là bệnh nhân dùng thuốc chưa đủ liều. Thứ ba là bệnh nhân có tác dụng phụ của thuốc. Et donc, on va pouvoir dire qu'il contribue à la pharmacorésistance uniquement si on est sûr de ces points-là. Sinon, l'essai est considéré comme non utile. On peut mettre plusieurs médicaments sans que ces médicaments ne permettent d'établir la pharmacorésistance. Bệnh nhân, cái bước đầu tiên này là cái bước phải thỏa mãn trước khi mình đi vào các bước sau. Có nghĩa là bạn có thể sử dụng rất là nhiều thuốc chống doping trước đó nhưng mà bệnh nhân vẫn chưa đủ tiêu chuẩn để chẩn đoán doping kháng trị hay doping kháng thuốc. Nếu mà cái thuốc điều trị nó không thỏa mãn ba cái yếu tố trên, tức là có dung nạp tốt, không có tác dụng phụ, bệnh nhân được chỉ định đúng và bệnh nhân uống đủ liều cũng như là không quên thuốc. Donc, la pharmacorésistance, elle va reposer sur l'échec des essais de deux, davantage bien sûr, médicaments, bien tolérés, adaptés. Adapté, ça veut dire qu'ils correspondent bien au syndrome épileptique qui est traité, bien observés, qui ne sont pas arrivés à avoir une garde de crise. Như vậy thì mình chỉ nói là bệnh nhân bị doping kháng trị một lần nữa nếu mà người ta đã bước sang cái thuốc điều trị thứ hai, tức là hoặc là mình thay thuốc cho thuốc đầu tiên hoặc là mình phối hợp thuốc thứ hai với thuốc thứ nhất, cộng thêm cái điều kiện là cái hai cái thuốc này phải được lựa chọn đúng, tức là phải đúng cái hội chứng doping mà bệnh nhân mắc phải, đúng liều rồi và bệnh nhân có dung nạp tốt với lại hai cái phác đồ điều trị thì chúng ta mới nói rằng là bệnh nhân bị doping kháng trị hay kháng thuốc. Donc vous voyez que bien qu'elle soit très simple cette définition, elle nécessite quand même une grande rigueur. Parce que le risque, c'est de porter un diagnostic de fausse pharmacorésistance. Fausse pharmacorésistance. Thế là định nghĩa thì nhìn thì có vẻ đơn giản nhưng mà cái việc thận trọng là rất cần thiết ở chỗ là mình rất là hay chẩn đoán quá nên cái kháng trị này các bạn chú ý một lần nữa là mình phải rất thận trọng để chẩn đoán cái này nó được trong cái tiêu chuẩn bao gồm cái việc thuốc của nó. Alors, il y a aussi des questions soulevées par cette définition. Par exemple, combien de temps est nécessaire pour s'assurer du succès d'un médicament? Có những cái câu hỏi khác nó xuất phát lên từ cái định nghĩa ban đầu này. Thì đó là cái câu hỏi tiếp đến là làm sao để mình tức là mình mất bao nhiêu thời gian để mình đánh giá một cái thuốc nó không có hiệu quả, phương pháp điều trị không có hiệu quả cho bệnh nhân doping. Le patient fait des crises, on met un médicament, quel est le temps qui nous permet de dire que le traitement marche? Bệnh nhân có rất nhiều cơn doping trước đấy rồi bắt đầu điều trị thuốc, sau đấy bệnh nhân không lên cơn nữa thì đến đây thì mình cũng chưa chắc là cái thuốc doping nó gọi là có hiệu quả. Et bien en fait, ça va dépendre essentiellement de la fréquence des crises au départ. Cái việc hiệu quả của thuốc ở trong cái giai đoạn sau khi dùng thuốc này nó hoàn toàn phụ thuộc vào tần số cơn trước khi mà chúng ta dùng thuốc. Si le patient présente plusieurs crises par semaine,
c'est clair que quelques semaines suffisent pour s'assurer de la présence ou non de crise. Nếu mà trước khi chúng ta dùng cái thuốc đầu tiên để bệnh nhân có nhiều cơn một tuần, thế thì đương nhiên là thời gian theo dõi chỉ cần một vài tuần sau khi dùng thuốc là mình biết được là cái thuốc đấy có hiệu quả hay không. Mais dans le cas d'un patient qui présente une ou deux crises par an, eh ben, il va falloir plusieurs années. Si le patient passe un an sans crise, ça ne veut pas dire que le traitement marche. Ngược lại thì nếu có bệnh nhân một năm mới lên 1 đến 2 cơn thì mình phải theo dõi khoảng 1 đến 2 năm về sau thì mình mới biết được là cái thuốc có hiệu quả hay không. Et puis dans le cas d'une première crise, si le patient a présenté une seule crise, mais a des facteurs de prédisposition cérébrale à l'épilepsie, des anomalies AEG ou des anomalies NRM, il a une épilepsie, on va mettre un traitement, et c'est très difficile de savoir quelle est la durée qui permet de s'assurer que le traitement marche. Đây là một cái tình huống còn khó hơn nữa, đó là chúng ta biết mình nghĩa mà mình chẩn đoán về động kinh là bệnh nhân lên cái cơn động kinh đầu tiên kèm theo một cái tổn thương não bộ, ví dụ như là cái ổ xuất huyết não hay là một cái chấn thương sọ não. Sau đấy nhiều năm sau ta lên cơn động kinh đầu tiên, mình không biết chắc là bao nhiêu lâu sau người ta mới lên cơn động kinh thứ hai, và bởi vì mình đã chẩn đoán bệnh nhân động kinh và mình có thể dùng thuốc ngay từ cái cơn động kinh đầu tiên rồi. Thế do đó cái thời gian nào để mình xác định hiệu quả của thuốc là không chắc chắn. Dans la littérature, il y a des arguments pour supporter l'idée qu'il faut au moins 5 fois l'intervalle habituel entre les crises. Trong các cái định nghĩa về mặt y văn ấy, thì người ta có một cái con số, đó là người ta lấy 5 lần khoảng cách trung bình giữa các cơn trước khi dùng thuốc để xác định tính hiệu quả của thuốc. Par exemple, un patient qui a habituellement une crise par mois, eh bien, il faut au moins 5 mois sans crise pour juger de l'efficacité du nouveau médicament. Lấy ví dụ là bệnh nhân mỗi tháng lên một cơn thì chúng ta cần điều trị cho bệnh nhân ít nhất 5 tháng thì mình mới nói được là cái thuốc đấy có hiệu quả hay không. Vous voyez qu'un patient qui aurait une crise par an, ben, il faut attendre 5 ans pour se dire que le traitement marche. C'est très long. Ngược lại thì bệnh nhân mà mỗi năm có lên một cơn thì mình phải điều trị ít nhất là 5 năm thì mình mới nói được là cái thuốc có hiệu quả hay không. Alors, deuxième question, c'est pourquoi seulement 2 médicaments antibiotiques sont nécessaires? Cái yếu tố thứ hai mà trong cái định nghĩa này đó là tại sao người ta lựa chọn số 2, tức là lựa chọn 2 thuốc phối hợp và hoặc là thay đổi 2 thuốc để định nghĩa thuốc kháng sinh. Alors, en fait, on sait que après l'essai de 2 médicaments antibiotiques, le nombre de sujets qui vont être libres de traitement baisse de manière très importante et passe en dessous de 5%. Lorsqu'on a déjà essayé 2 médicaments antibiotiques que la crise persiste, la chance pour une personne d'être sans crise au bout de l'année qui suit, elle est inférieure à 5%. Tại sao người ta chọn số 2? Bởi vì khi mà người ta theo dõi trong cái thời gian dài, những cái bệnh nhân mà đã thử đến cái phác đồ điều trị thứ hai thì cái khả năng mà người ta được thoát khỏi cái cơn co giật là dưới 5%. Mais en fait, on sait aussi que lorsqu'on suit des cohortes de patients pharmacorésistants, la probabilité d'avoir un an sans crise à un moment donné dans sa vie, elle est assez élevée. C'est un quart des patients qui peuvent, pendant un an, ne pas avoir de crise. Trước đây thì người ta đã thử đưa ra những cái mốc thời gian khác nhau, ví dụ như người ta lấy cái mốc là 1 năm, đến 1 năm sau khi dùng thuốc mà bệnh nhân vẫn còn cơn co giật thì người ta tính là đúng kháng sinh, nhưng mà sau đấy người ta thấy cái mốc 1 năm này thì có rất nhiều bệnh nhân là sau 1 năm là không có cơn co giật nhưng mà vẫn bị kháng sinh. Et chez les patients toujours pharmacorésistants non chirurgicaux, non opérés, non opérables, on a un tiers, 33%, qui pendant un suivi de 7 ans ont aussi un an sans crise. Pendant un an, il y a 30% des patients non chirurgicaux qui, sur un suivi de 7 ans, vont avoir une année où il n'y a pas de crise. Ở đây là còn cái nữa là những cái bệnh nhân động kinh kháng thuốc mà không cần phẫu thuật hay là không thể phẫu thuật được thì nó có đến 30%, hơn 30% bệnh nhân ở trong 1 năm không có cơn. Ça veut dire qu'il y a une possibilité pour des patients pharmacorésistants d'avoir des périodes sans crise. Ý nghĩa của cái slide này nó nhấn mạnh một cái điều là kể cả đối với động kinh kháng trị thì có những cái giai đoạn rất là dài người ta vẫn không lên cơn, thậm chí trong một vài năm. Alors, pour illustrer un petit peu ça, comme je vous disais, lorsque on met un premier médicament antibiotique à un patient diabétique, on a environ 70%, 60-70% de patients qui ne font plus de crise, qui vont aller bien.
70 phút xong thì Oui, alors non, ici c'est moins. Ici c'est 47%. sẽ cho ça marche. Voilà, ça marche. Khoảng đây là cái sơ đồ các bạn thấy là đối với bệnh nhân bị động kinh, khi bạn thấy bệnh nhân bị động kinh và người ta dùng cái thuốc kháng động kinh đầu tiên thì bạn thấy khoảng 60-70% trường hợp là sẽ hoạt động tốt. Donc 47%. Par contre, lorsqu'on attaque le deuxième médicament antibiotique, on n'a plus que ici 13% de gens qui vont être sans crise. Nếu mà bệnh nhân chỉ dùng một thuốc kháng động kinh thì cái khả năng cắt cơn là tốt hơn. Nếu mà bệnh nhân đã đòi hỏi sang cái thuốc chống đột quỵ thứ hai hoặc là phối hợp hoặc là thay thế thuốc đầu tiên thì cái khả năng bệnh nhân hết cơn nó chỉ còn có 15%. Et à partir du troisième médicament, on tombe à 4%. Và nếu mà mình phải dùng đến cái thuốc đột quỵ thứ ba rồi thì cái khả năng thành công là chỉ còn khoảng 4%. Et en fait, lorsqu'on arrive en dessous de 5%, donc à partir du troisième médicament, on est au niveau de ce que je vous disais tout à l'heure, c'est-à-dire qu'il y a environ, chaque année, 4% des sujets, quoi qu'on fasse, même si on ne change pas de traitement, qui deviennent libres de crise. Qui deviennent Libres de crise, évolutrices. spontanément. Còn cái nữa là kể cả chúng ta trong khoảng dưới 5% bệnh nhân dù là mình có dùng cái thuốc gì ra nữa thì là nó cũng không có lên cơn. Donc, en fait, ça veut dire que après le deuxième médicament antibiotique, qu'on change ou pas le traitement, on essaie un troisième, un quatrième, un cinquième, par rapport aux chances d'être libre de crise, c'est pareil. C'est pareil. Điều này cũng có nghĩa là nếu mà từ cái thuốc đột quỵ thứ hai trở đi, tức là chúng ta dùng có thay thuốc thứ ba, thứ tư, thậm chí thứ năm, thì cái tỷ lệ mà chúng ta thay đổi được cái tỷ lệ bệnh nhân mà giải phóng được cơn và không có cơn nó giống như nhau. Tức là từ thuốc thứ hai trở đi là cái tỷ lệ mà bệnh nhân mà giải phóng được cơn rất là thấp, dưới 5%. Donc, ça veut bien dire que après 2 essais de médicaments, vous voyez qu'on est sur quelque chose qui, en gros, ne bouge plus, hein, qui est moins de 5%, et ne bouge plus, quoi qu'on fasse. Như thế thì sau cái thuốc chống đột quỵ thứ hai là mình có thay cái thuốc này thuốc kia thì tỷ lệ bệnh nhân dù là bạn thay bằng thuốc nào thêm hoặc bạn thay thêm 3-4-5 lần thì nó thì tỷ lệ nhìn chung vẫn là dưới 5%, bệnh nhân thoát khỏi được. Alors vous allez me dire, pourquoi continuer à essayer des médicaments si le risque d'être libre de crise est le même, quoi qu'on fasse? Đây là một cái nó hơi bị xung đột giữa hai cái vấn đề lý thuyết và vấn đề thực hành. Ta biết là trong lý thuyết thì mình thấy các thuốc có cơ chế tác dụng khác nhau, mình có thể thử từ cơ chế này sang cơ chế khác. Nhưng mà trong thực hành với những cái con số thống kê thì bạn thấy từ lần thử thứ hai, sau lần thử thứ hai thì lần thứ ba trở đi là các ý nghĩa của việc thay đổi thuốc chống đột quỵ để giải phóng được cơn của bệnh nhân là không có. Alors un peu plus loin dans la présentation, je vous expliquerai pourquoi il est quand même important de continuer à essayer de changer de traitement pour que le patient aille mieux. Voilà, après les deux là, pourquoi est-ce que c'est quand même bien de continuer à essayer des médicaments pour essayer d'améliorer le patient? Je vous expliquerai plus loin. Trong những cái slide tiếp theo thì ông mặc dù là cái con số thống kê nó cho ra cái chỉ số là dưới 5% những các bậc từ bao giờ, nhưng mà tại sao vẫn phải cố gắng để thử thay thuốc này thuốc kia sau cái thuốc thứ hai thì nó sẽ giải thích ở cái slide phía sau. Donc encore un diaporama sur une image qui est tirée d'un article. Vous voyez en gros la réponse progressive après le premier essai de médicament. C'est la réponse positive. Donc ça c'est les patients qui sont libres de crise. Trên cái sơ đồ này thì nhắc lại các bạn những con số. Đây là những cái bệnh nhân sau cái thuốc chống đột quỵ thứ nhất mà có thể hết cơn bao giờ. Donc premier médicament, environ 50% comme on disait. Sau cái thuốc chống đột quỵ đầu tiên thì đến 50% bệnh nhân sẽ hết cơn. Et puis, grâce à l'essai d'un deuxième médicament, on peut dire on va gagner ça, on va avoir ça en plus. Đối với thêm cái thuốc chống đột quỵ thứ hai vào thì mình chỉ tăng thêm cái khả năng hết cơn được khoảng từ 50 đến 60 rồi thêm 10% nữa thôi. C'est-à-dire un peu plus de 10%, un 13%, 13-15%, en plus de 50%. Khoảng 13-14%. Et après, le gain, c'est cumulatif, hein, c'est le nombre de gens qui vont se retrouver sans crise, il va être de plus en plus réduit au fur et à mesure des essais de médicaments. Càng phối hợp thêm nhiều thuốc đột quỵ 4, 5, 6, 7 thuốc đột quỵ thì cái tỷ lệ mà bệnh nhân được hết cơn co giật thêm vào so với cái việc thuốc đột quỵ thứ hai
thì nó càng ngày nó càng ít đi. Mais quand vous voyez ce petit gain là, hein, de environ 4%, c'est moins, après chaque essai de médicament, il faut pouvoir avoir en tête ce que je vous ai dit, hein, sur le fait que cette population pharmaco-résistante, même si on ne fait rien, elle peut être libre de crise à un moment donné. Đây là những cái con số thống kê ở trên cái quần thể bệnh nhân bị độc quỵ nói chung, thì các bạn cũng thấy là đây sau thứ tư, sau thứ ba hôm nay mình nhớ khoảng dưới 5% so với thứ 4, so với thấp hơn nữa. Donc ce qui veut bien dire que le gain après les 2 premiers essais de médicaments, il est très marginal, il est très faible. Đó là lý do tại sao người ta lấy cái mốc là 2, thì cái mốc 2 bởi vì đó là cái mốc ranh giới. Et ça souligne aussi l'importance cruciale que les 2 premiers essais de médicaments soient bien faits, que les médicaments soient adaptés, soient bien pris et bien tolérés. Cái này nó cũng chỉ đúng trong cái trường hợp mà cái hai cái thuốc chống độc kinh này một lần nữa là được lựa chọn đúng cho cái cơn độc kinh của người mắc phải, được dung nạp tốt và được dùng đủ nhiều. Parce que le risque principal, c'est le risque de diagnostic de fausses pharmacorésistance. On pense que le sujet est pharmacorésistant alors qu'il n'est pas pharmacorésistant. Tại sao phải nhấn mạnh cái ý là dùng đủ liều dung nạp tốt và được theo dõi điều trị tốt? Bởi vì tránh cái việc là mình chẩn đoán nhầm và bệnh nhân bị kháng độc đi giả, sau đó bị độc kinh kháng thuốc giả. Alors la première cause, c'est l'erreur diagnostique, évidemment. Cái lý do tại sao chẩn đoán nhầm là cái bước đầu tiên đó là chúng ta tại sao chúng ta nghĩ đến các độc kinh kháng thuốc giả là bởi vì đầu tiên là chúng ta chẩn đoán nhầm. C'est-à-dire qu'on pense que les manifestations que l'on traite comme des crises sont des crises. On donne des médicaments antiépileptiques qui ne sont absolument pas efficaces sur les manifestations, donc elles persistent. C'est logique, c'est normal. Đó là những cái trường hợp mà bệnh nhân có những cái động tác không phải là độc kinh, mà chúng ta lại nghĩ là đấy là độc kinh, do đó chúng ta cho thuốc chống độc kinh, thì về mặt logic là thuốc chống độc kinh nó sẽ không có tác dụng gì trong những cái cơn này. Donc c'est essentiellement le cas des syncopes, Đó là những cơn ngất, des crises non épileptiques psychogènes, những cái cơn co giật không phải độc kinh có nguồn gốc tâm thần. et puis d'autres choses plus rares comme des accidents ischémiques transitoires ou des aura migraineuses. Và những cái cơn thoáng qua khác bao gồm cơn tai biến là thoáng qua hay là cơn aura. Je ne dis pas que ce sont des choses rares, je dis que c'est plus rare de les prendre pour les crises d'épilepsie. Ce n'est pas rare. L'aura migraineuse et un accident transitoire, c'est des événements neurologiques fréquents, mais c'est rare qu'on se trompe et qu'on les prenne pour des crises d'épilepsie. Cái cơn thiếu máu não của thoáng qua hoặc là bệnh migraine có aura thì có thể không hiếm, nhưng mà không mấy khi mình chẩn đoán nhầm với lại độc cả. Alors, une autre cause de fausse pharmacorésistance, c'est lorsque le médicament est inapproprié. Le médicament antibiotique est inapproprié. Cái lý do thứ hai mà mình chẩn đoán nhầm sang cái bệnh nhân bị kháng thuốc giả, đó là mình dùng thuốc chống độc kinh không phù hợp với lại thuốc chống độc kinh của người mắc phải. Et donc, particulièrement parce qu'il n'est pas en adéquation avec le syndrome épileptique. Parfois, certains médicaments antibiotiques peuvent même être aggravants de certains symptômes épileptiques. Chủ yếu là vì mình không xác định được đúng cái hội chống độc kinh, do đó mình không dùng thuốc đúng hội chống độc kinh, thậm chí là một số cái thuốc chống độc kinh nó còn làm nặng thêm cái hội chống độc kinh đang mắc phải bệnh nhân. C'est le cas notamment des épilepsies généralisées idiopathiques, où beaucoup de médicaments peuvent être aggravants de ces épilepsies généralisées idiopathiques, alors que globalement, ce sont plutôt des épilepsies pharmacosensibles. Ở đây nhấn mạnh cái nhóm độc kinh toàn thể có căn nguyên và do gen, thì cái nhóm này về cơ bản đó là cái nhóm rất là nhạy thuốc, nhưng mà có rất nhiều thuốc có làm cho cái cơn độc kinh toàn thể có căn nguyên di truyền nặng lên, và đó rất là dễ chẩn đoán là bệnh nhân bị độc kinh kháng thuốc. Une autre cause possible de fausse pharmacorésistance, c'est la mauvaise observance. Un traitement qui est non pris ou qui est régulièrement oublié. Donc après chaque oubli, le sujet va faire des crises, et pour lui, il va venir avec la plainte, le traitement ne marche pas. Alors que le traitement ne marche pas s'il n'est pas pris, c'est normal. Cái lý do nữa là bệnh nhân không tuân thủ điều trị và bệnh nhân quên một cách thường xuyên, người ta cứ quên thuốc, người ta lên cơn độc kinh, xong người ta đến khám, người ta phàn nàn bác sĩ là
thuốc này chả có tác dụng gì cả. Thế xong dĩ nhiên là bệnh nhân không uống thuốc thì bệnh nhân thuốc nó không có tác dụng đấy. C'est une situation qui est assez fréquente hein, dans mon expérience, notamment dans les épilepsies généralisées idiopathiques, les épilepsies plutôt de sujets jeunes. L'observance est souvent imparfaite et les gens font des crises et reviennent avec des plaintes de consultation en disant je fais toujours des crises, docteur. Et on se rend compte qu'en fait le traitement n'est pas pris régulièrement. Theo kinh nghiệm của ông thì cái nhóm này là ông hay gặp những cái bệnh nhân được viêm phản thể với các nguyên di truyền hay gặp ở người trẻ tuổi. Bệnh nhân lên cơn cơn được kê đơn thuốc về nhà, sau đó thì uống một không, sau đó thì quay trở lại ăn thuốc không thuốc. Une autre cause possible de fausse pharmacorésistance, c'est une dose trop faible. Nguyên nhân tiếp đến là mình chẩn đoán nhầm, đó là mình dùng thuốc chống đi chưa đủ liều. Alors ça peut être lié à une mauvaise tolérance clinique, hein, le sujet n'arrive pas à augmenter les dosages parce qu'il ne tolère pas bien le traitement. Lý do chính về điều này là bệnh nhân ta không chịu thuốc, uống trong cái quá trình quá cũng đã tăng liều. Mais il faut aussi penser aux interactions médicamenteuses hein, qui peuvent très bien être à l'origine de baisse des taux sériques des antibiotiques et d'inefficacité. C'est le cas particulièrement de la contraception orale et de la motrigine par exemple. Ngoài cái việc là người ta bệnh nhân không chịu được thuốc thì có cái lý do nữa là người ta dùng thêm các cái thuốc phối hợp, và cái thuốc đấy là làm giảm cái nồng độ thuốc dopamine trong máu của họ đi, thì thành ra nó đạt lên hiệu quả lên. Ví dụ là trường hợp bệnh nhân đưa người dùng thuốc tránh thai đường bốn mà nếu cái thuốc kháng oxygen thì nó làm giảm nồng độ trong máu và làm cho bệnh nhân dễ bị chẩn đoán nhầm về kháng thuốc. Et puis, il y a des facteurs de risque de crise, hein, l'hygiène de vie, le sommeil, l'alcool, les toxiques, qui sont des contributeurs aussi évidents à la récidive de crise. Et si on n'a pas de contrôle sur ces facteurs de risque, on peut conduire à établir de fausses pharmacorésistances. Cũng phải tính đến những cái vấn đề dễ làm tăng thêm cái cơn co giật trong cuộc sống của mỗi bệnh nhân đột quỵ, đó là vấn đề lối sống, vấn đề rối loạn giấc ngủ, vấn đề sử dụng chất kích thích, vấn đề sử dụng một số cái thuốc độc cho dùng thần kinh và giảm lượng đột quỵ. Thì nếu bệnh nhân có những yếu tố này làm cho một cái tăng nặng lên thì ta dễ chẩn đoán nhầm bệnh nhân kháng thuốc. Alors, les erreurs diagnostiques, c'est un grand classique. Hein, et en fait, dans des études comme ça portant sur les épilepsies réfractaires, les auteurs se sont rendus compte que beaucoup de patients référés pour une épilepsie réfractaire, en fait, avaient d'autres diagnostics que celui d'une épilepsie. Essentiellement, surtout, vous voyez, syncope et crise psychogène. Trên cái bảng này đây là cái bài báo rất là kỳ công. Các bác sĩ người ta đã liệt kê ra những cái nguyên nhân chính để làm cho chúng ta chẩn đoán nhầm là bệnh nhân bị đột quỵ kháng thuốc. Các bạn thấy cái lỗi đầu tiên hay gặp nhất đó là chẩn đoán nhầm ngay từ đầu, bệnh nhân không phải bị đột quỵ mà là bị các cái cơn như là cơn lấp ở đây. Et les conséquences de ces erreurs diagnostiques sont sévères, puisque par exemple ici, vous voyez, le nombre de médicaments antibiotiques peut être assez important. Alors, dans les syncopes et les psychogènes, 5 déjà en thérapie, voire 3 à plus de 3 médicaments antibiotiques associés pour des diagnostics qui ne sont pas diagnostiques. Hậu quả rất là nghiêm trọng, đó là ví dụ như trong cái tình huống này bệnh nhân bị cơn lấp hoặc là bệnh nhân bị cái cơn co giật, không phải đột quỵ không phải tâm thần, thì có những bệnh nhân phải dùng đến tận 3 là thuốc đột quỵ. Et puis l'impact, vous voyez, sur la conduite par exemple, ou sur le travail, avec des gens qui ne trouvent pas de travail, notamment à cause de leur étiquette d'épilepsie, qui va avoir un impact social. Les gens ne veulent pas travailler. Ils ne peuvent pas travailler parce qu'ils ont un diagnostic erroné, fautif d'épilepsie. Hậu quả nữa là ngoài cái việc là người ta phải uống nhiều thuốc chống đột quỵ ra thì khi bệnh nhân bị chẩn đoán nhầm là đột quỵ kháng thuốc mà không phải đột quỵ thì những cái trường hợp đấy người ta phải nghỉ làm, không đi làm, ngại đi làm. Alors, autre cause importante à connaître de fausse pharmacorésistance, c'est, je vous le disais, le caractère inapproprié des médicaments antibiotiques. Cái vấn đề tiếp theo là tại sao mình phải mình hay chẩn đoán nhầm với đột quỵ kháng thuốc, là sử dụng cái thuốc chống đột quỵ một cách không hợp lý hay là không phù hợp. Donc certains médicaments peuvent aggraver certains types de crises. Có một số thuốc chống đột quỵ sẽ làm nặng thêm một số loại cơn co giật. Mais globalement, retenez qu'on n'a pas de médicament qui peut aggraver les crises focales. Chỉ có một điều cơ bản mà chúng ta nên nhớ đó là
không có thuốc chống động kinh nào làm nặng thêm cơn co giật cục bộ. En fait, les crises qui sont aggravées par les médicaments sont les crises généralisées, surtout les myoclonies et les absences. Thực vậy, những cái cơn động kinh mà bị nặng lên bởi thuốc chống động kinh đó là những cơn động kinh toàn thể. Ở đây có hai loại cơn là cơn giật cơ và cơn vắng. En particulier, les médicaments qui sont des bloqueurs des canaux sodiques, comme la carbamazépine. Các cái thuốc tác động trên kênh natri như là kênh thuốc khóa kênh natri là những thuốc có nguy cơ cao nặng thêm các cơn co giật như carbamazepine. Donc, quand vous prenez des médicaments qui ont des propriétés de blocage des canaux sodiques, comme la carbamazépine, l'oxcarbazépine ou la phénytoïne, vous voyez que vous avez un risque d'aggravation des myoclonies, des absences, essentiellement des myoclonies ou des absences. Nhắc lại với các bạn những cái thuốc có tác động trên tác động khóa kênh natri bao gồm carbamazepine, bao gồm phenobarbital, phenytoin, oxcarbazepine, ba cái loại thuốc rất là hay làm nặng thêm cơn giật cơ và cơn vắng. Le phenobarbital peut aggraver les absences. Thuốc phenobarbital cũng làm nặng thêm cơn vắng chút. Comme c'est le cas aussi alors de la gabapentin. Ngoài ra có gabapentin cũng làm nặng thêm cơn vắng. À un moindre degré que l'éméthiracetam. Ở mức độ ít hơn thì levetiracetam cũng làm nặng thêm cơn vắng. Et le topiramate. Cuối cùng là cái topiramate làm nặng thêm cơn vắng. Sur les crises généralisées, c'est moins marqué, mais il y a toujours un petit risque avec les blocages ganosodiques. C'est le film généralisé, c'est ça. Les crises tonico-cloniques généralisées. Đối với những cái cơn động kinh là động kinh toàn thể nhưng mà là cơn co giật toàn thể thì những cái cơn những cái thuốc mà tác động trên natri ví dụ như carbamazepine cũng có thể làm thêm cơn co giật. Voilà, le risque il est quand même moins important que pour les myoclonies et les absences. Tuy nhiên là cái nguy cơ làm nặng thêm của cơn co giật toàn thể là nó thấp hơn so với cơn giật cơ và cơn vắng. D'où vient qu'on peut comme ça se tromper et indiquer des médicaments inappropriés? Vậy thì tại sao mình lại chỉ định nhầm thuốc như vậy? Tại sao chúng ta lại lựa chọn nhầm thuốc với không khí động kinh? Alors un classique, ce sont des symptômes qui sont faussement localisateurs, qui sont signalés au début des crises tonico-cloniques généralisées. Cái lý do đầu tiên hay gặp nhất đó là những cái dấu hiệu tĩnh khu giả. Ở cái thời điểm ban đầu bệnh nhân có thể có một số cái dấu hiệu rất là giống với cơn động kinh khởi phát cục bộ nhưng mà nó lại là triệu chứng đầu tiên của cơn động kinh toàn thể. Par exemple, dans les crises tonico-cloniques généralisées, des épilepsies généralisées idiopathiques. Ví dụ như là trong trường hợp bệnh nhân bị cơn động kinh cơn lớn, cơn có với co giật toàn thể mà có không rõ căn nguyên. Il y a très souvent au début de la crise une version de la tête et des yeux. Trong cái pha đầu tiên của cơn có với co giật toàn thể thì rất là hay gặp trong giai đoạn đầu tiên bệnh nhân quay mắt quay đầu sang một bên. Donc les gens vont tourner la tête, tourner les yeux, et parfois même faire des fois plusieurs tours. Bệnh nhân quay mắt quay đầu sang một bên và đôi khi bệnh nhân còn quay cả thân mình. Et on peut interpréter ça en se disant bah, il y a un point de départ focal latéralisé avec une généralisation secondaire. Chúng ta rất là dễ nhầm cái hiện tượng quay mắt quay đầu sang một bên và quay người sang một bên là cơn động kinh khởi phát cục bộ sau đến lúc gặp là thứ phát. En fait, c'est faux. Ça n'a aucun caractère latéralisateur ou localisateur. Nhưng mà trong thực tế thì cái dấu hiệu quay mắt quay đầu của một bên ấy là nó không có giá trị tĩnh khung, tức là không có giá trị gợi ý là một bên động kinh. C'est bien une crise généralisée d'emblée. Và rõ ràng đây là cái cơn động kinh khởi phát toàn thể ngay từ đầu. Pareil, il n'est pas rare qu'avant les crises tonico-cloniques généralisées, des épilepsies idiopathiques, les gens signalent des impressions visuelles, des auras visuelles très brèves, des flashs, des lumières fortes, juste avant la perte de connaissance. Ngay cả trong những cái cơn lớn, cơn co giật toàn thể, co giật thì bệnh nhân cũng thường kể lại những cái aura rất ngắn trước khi lên cơn. Ví dụ như là nhìn thấy ánh sáng rất là mạnh, nhìn thấy cái ánh sáng nhấp nháy trước khi bệnh nhân xuất hiện cơn co giật.
Donc ça aussi, hein, ce sont des crises généralisées d'emblée. Il y a aussi ce dont on a parlé lundi, qui sont les myoclonies qui vont prédominer sur le membre en action, et notamment le membre souvent dominant. Một cái loại nữa đó là bệnh nhân hoàn toàn có thể xuất hiện cái động tác giật cơ ở chi trên, đặc biệt là giật cơ ở tay thuận. Đây chính là cái trường hợp lâm sàng mà chúng ta nói đến vùng thứ hai. Il faut ensuite avoir un raisonnement fréquentiste. Fréquentiste, ça veut dire que vous devez tenir compte de la fréquence dans la population des maladies. Còn một cái hiện tượng nữa làm cho chúng ta hay chẩn đoán nhầm đó là cái hiệu ứng tần số hay là hiệu ứng tỷ lệ mắc phải. On a d'un côté une épilepsie, des formes épileptiques qui sont très fréquents, qui sont les épilepsies généralisées idiopathiques. C'est là plus fréquent. Bien plus fréquents, très fréquents, très très fréquents. Đó là tức là những cái cơn đột quỵ toàn thể từ đầu là những cơn đột quỵ mà rất hay gặp. Et puis il y a des épilepsies focales symptomatiques qui sont beaucoup plus rares. Sau đấy là chúng ta đến những focal symptomatic. Symptomatiques. Là những cái cơn đột quỵ cùng một triệu chứng là những cái cơn đột quỵ trường hợp thứ hai. Xin lỗi là cơn đột quỵ hiếm gặp. Donc quand vous êtes devant un sujet jeune qui vient de faire une première crise tonique généralisée, qui n'a pas de neurologique, et qui décrit des choses qui pourraient faire évoquer un point de départ focal, et bien dites-vous bien qu'il y a beaucoup plus de chances qu'il y ait une épilepsie généralisée idiopathique plutôt qu'une épilepsie focale symptomatique très rare. Par exemple, une épilepsie occipitale, avec une crise occipitale qui se généralise, c'est une épilepsie qui est très rare. Très rare. Nên cái hiệu ứng tần số này nó thể hiện ở trong cái ví dụ, đó là ví dụ như bệnh nhân là một cái bệnh nhân trẻ tuổi và đến khám với các bạn vì cái cơn co giật, người ta mô tả lại một số cái dấu hiệu và các bạn nghĩ rằng là nó có giá trị từ u, một số dấu hiệu bạn nghĩ rằng là nó gợi ý rằng bệnh nhân đấy bị cái cơn cục bộ và nó thứ phát, hay còn gọi là cái cơn đột quỵ cục bộ hoặc là cục bộ triệu chứng có tổn thương não. Nhưng các bạn hãy nhớ một điều là ở lúc tuổi trẻ mà kể cả khi có những cái dấu hiệu kiểu như thế này thì những tuổi trẻ mà đột quỵ cục bộ có nguyên nhân, tức là có tổn thương não thực tế là rất hiếm so với cái loại đột quỵ tiền phát, ví dụ như là đột quỵ khởi phát tùy chậm và có yếu tố di truyền, yếu tố genetic, hay là đột quỵ cục bộ của trung tâm thái dương. Thế là mặc dù cái biểu hiện lúc đầu nó rất là giống với lại cục bộ nhưng thực tế thì nếu như dùng cái thuốc chống đột cục bộ thì nó lại giảm lên. Une autre possible erreur d'indication des médicaments, ce sont les anomalies EEG faussement latéralisées ou focalisées. Một cái nữa là chúng ta nhớ nhầm đó là nhận định điện não nhầm. Trên cái bản tin điện não có một chút bất đối xứng hai bên bán cầu, hoặc là một số cái cổ cục bộ làm giả thì chúng ta sẽ dễ nhận nhầm đấy là cái cục bộ. Je vous montrerai quelques exemples après, mais il n'est pas du tout rare que dans les épilepsies généralisées, les anomalies soient focales à l'EEG. Tí nữa thì chúng ta xem các cái ca lâm sàng của minh họa, nhưng mà thực tế là rất nhiều cơn đột quỵ toàn thể ngay từ đầu nhưng trên điện não đồ là có dấu hiệu là khởi phát từ cổ động kinh. Alors, les conséquences, c'est que les épilepsies généralisées idiopathiques peuvent être interprétées de manière fausse comme des épilepsies focales. Les épilepsies généralisées idiopathiques vont être faussement interprétées comme étant d'origine focale. Như vậy thì chúng ta có cái sự nhầm lẫn giữa cái cơn đột quỵ toàn thể ngay từ đầu vô can với cơn đột quỵ cục bộ. Et donc, si vous donnez des médicaments type Tegretol ou octramazepine ou phénytoïne à des patients qui ont une épilepsie généralisée idiopathique parce que vous pensez que ce sont des crises focales, vous risquez d'aggraver ces manifestations. Cái lỗi chính mà mình hay gặp nhất nhắc lại đó là chúng ta nhầm giữa cái cơn đột quỵ cục bộ, tức là có triệu chứng cục bộ nhưng thực tế là cơn toàn thể. Và chúng ta cho các cái thuốc như là Tegretol rồi Triata rồi phenytoin thì mặc dù bệnh nhân không có cơn cục bộ thì bệnh nhân sẽ nặng lên những cái cơn như là cơn hay cơn. L'autre risque, c'est inverse, c'est prendre par exemple des épilepsies frontales comme des épilepsies généralisées idiopathiques. Một cái lỗi nữa nhưng mà hiếm gặp hơn đó là chúng ta lại nhầm ngược lại,
nhầm cái cơn đột quỵ tiền chán với cơn đột quỵ toàn thể bối cảnh. Et ça c'est possible parce que les anomalies EEG intercritiques de l'hypoxie frontale, souvent elles se généralisent, ou elles diffusent très rapidement à l'ensemble des régions frontales. Cái này thì hay nhầm ở trên điện não vì đột quỵ tiền chán thì nó toàn thể sớm ở trên điện não, lan tỏa hai bán cầu thì mình dễ đọc nhầm nó là đột quỵ toàn thể. Et dans ce cas, vous allez donner des médicaments plutôt d'épilepsie généralisée hépatique, comme le valproate par exemple. Trong những tình huống đấy thì mình thường là mình sẽ chỉ định valproate cho nó, bởi vì mình nghĩ là nó là một cái bản thể. Le valproate n'a pas d'effet aggravant sur les épilepsies frontales, mais il est beaucoup moins efficace que le tegretol par exemple. Rõ ràng là valproate thì không làm hại thêm cơn đột quỵ tiền chán, nhưng mà so với tính hiệu quả thì valproate là yếu hơn so với lại các benzodiazepine rất nhiều với đột quỵ tiền chán. Donc vous essayez simplement de donner un médicament qui n'est pas efficace, alors qu'il existe des traitements très efficaces. Như vậy là chúng ta đã cho bệnh nhân dùng một cái thuốc rất hiệu quả mà chúng ta có sẵn trong tay cái thuốc có hiệu quả hơn rất nhiều. Et dans ce cas, vous allez penser que l'épilepsie est pharmacorésistance, alors qu'elle n'a simplement pas eu les médicaments appropriés. Và chúng ta đã có một kết luận rằng bệnh nhân bị đột quỵ kháng thuốc, trong khi đó là ngược lại, nó là một cái đột quỵ nhạy cảm thuốc mà chúng ta chỉ lựa chọn thuốc sai ban đầu. Donc là, je vous montre quelques exemples d'épilepsie généralisée idiopathique avec des anomalies EEG qui peuvent être focales. Đây là cái ví dụ. Donc c'est un article qui rapporte dans des crises, dans des épilepsies généralisées idiopathiques, des anomalies EEG focales. Đây là một cái bài báo đấy là từ một đây là một cái ca lâm sàng đấy là từ bài báo để minh họa cho cái việc là cái đột quỵ toàn thể ngay từ đầu hoàn toàn trên điện não có thể có cái dấu hiệu khu trú ở cái cục bộ. Donc là ici vous avez des charges qui sont plutôt généralisées. Cái đoạn này là cái phóng điện tương đối là lan tỏa hai bán cầu. Mais vous pouvez aussi avoir, soit chez les mêmes patients, qui ont des épilepsies généralisées idiopathiques, des anomalies qui sont très focales. Nếu mà chúng ta theo dõi tiếp sau cái đoạn điện não đấy thì cái đoạn sau ta thấy có những cái tổn thương cục bộ hơn rất nhiều, những cái vùng sóng cục bộ hơn nhiều. Ici par exemple, vous voyez que les pointons se voient très bien ici. On les voit un petit peu sur l'hémisphère opposé, mais moins fort. Và thấy là ở một bên thì cái hiện tượng cái sóng nhọn chậm rất là rõ ở một bên, trong khi đấy ở bên đối diện chúng ta thấy rất ít sóng nhọn chậm. Pourtant, il s'agit bien de patients qui ont des épilepsies généralisées idiopathiques. Nhưng mà đây là một bệnh nhân chắc chắn đã được chẩn đoán là đột quỵ toàn thể với căn nguyên ở rồi. Alors, maintenant qu'on a écarté toute possibilité de fausse pharmacorésistance, intéressons-nous à la vraie pharmacorésistance. Chúng ta đã đi qua những cái dấu hiệu để chúng ta có thể tránh xa những cái lỗi của chúng ta dẫn đến chẩn đoán nhầm với đột quỵ kháng trị. Alors, quels sont les risques que va faire supporter ce diagnostic de pharmacorésistance sur le patient? Vậy thì những cái nguy cơ nào, những cái hậu quả nào bệnh nhân ta phải chịu khi mà chúng ta chẩn đoán nhầm bệnh nhân bị đột quỵ kháng thuốc? Alors d'abord, il y a un risque de décès prématuré qui est augmenté. Đầu tiên là nguy cơ tử vong sớm. Ce risque de décès, il est supporté notamment par le risque de SUDEP, de mort subite inattendue. Đầu tiên là cái nguy cơ diễn ra cái hiện tượng đột tử ban đêm không rõ nguồn gốc, tức là SUDEP. Mais il est aussi lié au risque d'accident qui est augmenté. Nguy cơ từ tai nạn cũng tăng lên. Il existe également un risque psychosocial qui est augmenté, c'est-à-dire qu'il y a moins de travail, il y a moins d'insertion familiale, sociale. Chúng ta cũng để lại những cái nguy cơ cho bệnh nhân về mặt tâm lý xã hội, nên bệnh nhân khó hòa nhập với cộng đồng, khó tiếp cận các cái dịch vụ của xã hội, cũng ngại đi làm hơn. Il y a une augmentation de troubles psychiatriques très élevée. Le trouble psychiatrique est plus élevé avec la pharmacorésistance. Avec un risque suicidaire qui est aussi plus élevé. Le risque de suicide. Et lorsqu'on mesure la qualité de vie, elle est évidemment extrêmement
réduite. Bây giờ chất lượng cuộc sống cũng giảm xuống. Quels sont les mécanismes de pharmacorésistance? Cơ chế của hiện tượng của kháng thuốc là gì? Alors, j'ai repris un petit schéma là, d'un article de revue qui, en fait, mentionne 3 types de risques. Có 3 cái nguy cơ chính và 3 cái cơ chế chính. Alors, le premier, qui est le plus étudié, c'est ce qu'on appelle les flux, c'est-à-dire le fait qu'il y a un transport des molécules en dehors à travers la barrière hémato-encéphalique pour libérer le cerveau du toxique. Alors c'est en fait c'est le transport des protéines pour les évacuer dans la circulation. Notamment pour les médicaments. C'est en gros, les médicaments n'arrivent pas jusqu'à leur cible parce qu'ils sont évacués de manière importante. Cái cơ chế đầu tiên là cái cơ chế dòng ion, tức là người ta thấy cái chuyển dịch của thuốc di chuyển trong dòng máu có cái tốc độ cao hơn và cái thuốc nó không thấm được vào máu não để gây ra tác dụng. Vous voyez sur ce schéma là, vous avez des neurones et puis vous avez l'endothélium et les vaisseaux. Et en fait, ce sont ces transporteurs là qui évacuent les médicaments dans la lumière des vaisseaux. Bạn thấy là đây là cái minh họa của cái mạch máu não, đây là các tế bào thần kinh. Thì thuốc đến được cái tế bào thần kinh nó đi vào máu ở trong xương, thì nó phải có các cái kênh vận chuyển thuốc từ đây qua đây. Cái cơ chế đầu tiên đó là thuốc nó di chuyển trong máu và nó không được vận chuyển qua cái kênh của vị trí thần kinh. Donc si cette évacuation se fait trop rapidement, le médicament n'a pas le temps d'atteindre ses cibles. Tuy nhiên là nếu mà cái tốc độ di chuyển của thuốc, tức là cái tốc độ di chuyển của thuốc nhanh hơn cái tốc độ vận chuyển qua cái kênh này, thì thuốc nó sẽ không tới đích. Alors, deuxième possibilité pour expliquer la pharmacorésistance, c'est évidemment l'altération des cibles des médicaments antibiotiques. Cái cơ chế thứ hai đó là thay đổi đích của các cái thuốc chống độc kinh. Donc, vous savez qu'il y a évidemment des cibles sur les neurones, qui sont notamment les canaux ioniques ou les récepteurs des neurotransmetteurs. Les canaux ioniques sont les échanges d'ions. Comme le sodium, par exemple. Đầu tiên là nó thay đổi cái đích, tức là thay đổi cấu trúc của các cái receptor ở trên thân neuron, ví dụ như là thay đổi cấu trúc của kênh natri. À ce niveau-là, il peut y avoir des modifications de l'expression des récepteurs ou des canaux qui font qu'ils ne sont pas disponibles pour l'action des médicaments antibiotiques. Cụ thể hơn thì là thay đổi cái cấu trúc của các cái kênh này, hoặc là các cái cụ thể này, nó làm cho thuốc nó không còn tác động đến một cái kênh đấy nữa. Et puis il y a un troisième champ possible de pharmacorésistance, qui sont notamment des facteurs qui ne sont pas la cible des médicaments antibiotiques, et qui sont par exemple la dysfonction des mitochondries, le fait que les mitochondries ne fonctionnent pas correctement, ou par exemple les gap junctions, qui sont ces connexions électriques entre les neurones, qui ne sont pas l'objet de cible des médicaments antibiotiques. Cái cơ chế kháng thuốc thứ ba nữa đó là các cái thuốc của chúng ta không đánh được hết vào các cái cơ chế bệnh sinh của kinh. Lấy ví dụ như là cái bệnh của kinh nó không chỉ sinh ra bởi bất thường của các cái kênh ion, cho nên thuốc mình là tác động nhiều vào các cái kênh ion trong tế bào thần kinh. Ví dụ như là bệnh kinh nó gây ra bởi bất thường của tim thể, bệnh kinh nó gây ra bởi bất thường của những cái phản ứng trong neuron, thì đó là các cái thuốc tác dụng kênh ion là không tác dụng. Alors, quelques mots de l'épidémiologie et des facteurs de risque de pharmacorésistance. Tiếp đến là mình đi vào thực tế và các yếu tố nguy cơ của kháng thuốc. Donc la prévalence globale de la pharmacorésistance, elle est de 30%. On a en gros 30% des patients avec une épilepsie qui sont pharmacorésistants. Tỷ lệ hiện mắc là khoảng 30% tổng số bệnh nhân bị động kinh. L'incidence annuelle chez l'enfant, elle est de 15%, alors que chez l'adulte, elle est de 34%. Cái tỷ lệ mắc mới ở trẻ em là khoảng 15%, trong khi ở người trưởng thành là mắc mới khoảng 35%. Donc globalement, on a quand même un peu moins de pharmacorésistance chez l'enfant que chez l'adulte. Đó là tỷ lệ mắc mới ở trẻ em thì là có vẻ một chút là thấp hơn so với người trưởng thành. Mais en fait, ça va être un peu nuancé parce que vous allez voir que si vous êtes âgé, on a beaucoup d'épilepsie pharmacosensible.
C'est beaucoup sensible. Chez les sujets âgés, les épilepsies sont plutôt pharmacosensibles. Les sujets âgés. Còn một cái cực nữa là cái cực mà người già hay người lớn tuổi thì cái tự kinh nó thường là nhạy cảm với thuốc hơn người trẻ hoặc là người trưởng thành. Donc le profil chez l'adulte il est assez différent chez l'adulte jeune hein, et l'adulte âgé. L'adulte jeune, on a beaucoup d'épilepsies pharmacorésistantes, alors que chez le sujet âgé, on en a assez peu. Như vậy thì mình thấy là lúc đầu tiên người trẻ là mình đầu tiên đa số là không kháng thuốc mấy, đến trưởng thành là bắt đầu kháng thuốc nhiều, sau đến tuổi già của người lớn tuổi thì bệnh nhân phải trở nên kháng thuốc nhiều hơn. Alors, quand on regarde un petit peu cette épidémiologie, hein, on a une méta-analyse, pour regarder un petit peu quelle est la prévalence, on est en gros sur des chiffres qui sont à peu près ce que je vous ai dit, là, de 30%. Đây là những cái bảng thống kê là các bạn thấy là cái tỷ lệ bệnh nhân bị đột quỵ kháng thuốc người trưởng thành là khoảng độ 30%. Avec des petites différences entre les critères qui sont utilisés. Mais si vous regardez l'utilisation du critère dont j'ai parlé, qui est le critère de la Ligue internationale, on est à peu près sur ces données-là. C'est le risque pour les avions, c'est ça? En fait, si on compare l'utilisation de différents types de critères pour le diagnostic d'épilepsie pharmacorésistance. Et en utilisant le critère de la Ligue, on est à peu près autour de 1, c'est-à-dire qu'on est à 30%. Quoi. Các bạn thấy cái tỷ lệ cái nguy cơ theo tuổi là nó sẽ thay đổi tùy vào cái tiêu chuẩn lựa chọn vào cái kháng thuốc được tiêu chí khác nhau trên hệ kháng thuốc. Alors dans cette méta-analyse, ils ont repris un petit peu tous les facteurs de risque de pharmacorésistance. Donc qu'est-ce qui peut prédire la pharmacorésistance? Trong cái bài tổng quan này thì trong cái bài phân tích gồm thì chúng ta tổng hợp lại những cái yếu tố nguy cơ làm cho bệnh nhân xuất hiện của kháng thuốc trong tương lai hơn. Donc là vous avez en gros les catégories des risques, hein, les données démographiques par exemple. Có nhiều yếu tố, đầu tiên là những cái yếu tố thuộc về Et puis les facteurs qui ont été retrouvés dans beaucoup d'études, plus de 3 études, ou moins de 3 études. Có ít nhất là 3 cái nghiên cứu đã nói về những yếu tố điểm dư này. Alors, par exemple, un âge de début précoce est un facteur de risque de pharmacorésistance. Un âge de début précoce est un facteur de risque de pharmacorésistance. Đầu tiên là bệnh nhân bị đột quỵ khởi phát rất là sớm là yếu tố nguy cơ. Ça c'est très fort, 17 études ont trouvé ça. Et ça peut vous paraître en contradiction avec ce que je vous ai montré d'une incidence de pharmacorésistance plus faible chez les enfants. Các bạn thấy chỗ này sẽ hơi ngược với những cái slide trước, ông nói là tỷ lệ đột quỵ kháng trị trẻ nhỏ thì thấp hơn so với người trưởng thành. Mais il y a deux explications à cela. La première, c'est que chez les enfants, lorsque l'épilepsie commence très tôt, elle est très souvent pharmacorésistante. Donc eux, ils vont plutôt expliquer cette donnée-là. Có nhiều câu hỏi đặt ra, và có hai câu hỏi đặt ra trong cái dấu hình này. Một là có hai cái giải đáp. Một là nếu mà cái cơn đột quỵ nó khởi phát rất là sớm của trẻ em thì là bệnh nhân có nguy cơ cao của kháng trị từ sau. Et la deuxième explication, c'est que chez l'adulte, la population âgée est plutôt pharmacosensible. Cái lời giải đáp thứ hai là đối với những người trưởng thành thì chúng ta có cái cực thứ hai là những cái bệnh nhân lớn tuổi và những bệnh nhân này rất là nhẹ với thuốc đột quỵ. Un deuxième critère qui est assez proche, hein, c'est la durée de la maladie. Plus la durée de la maladie est longue, plus il y a de pharmacorésistance. Cái yếu tố nguy cơ thứ hai là cái thời gian diễn biến của bệnh, cái thời gian bệnh nhân bị đột quỵ càng lâu thì bệnh nhân càng có nguy cơ cao mắc đột quỵ kháng trị. Le sexe féminin a été retrouvé dans 3 études comme significativement associé à la pharmacorésistance, mais il y a quand même quelques études qui ont trouvé plutôt le sexe masculin. Donc c'est un peu balancé. Et les hommes aussi, ça? Alors, non, il y a plus de pharmacorésistance chez la femme, plus de pharmacorésistance chez la femme. Có một số nghiên cứu khác chỉ ra là cái giới nữ thì nguy cơ mắc đột quỵ kháng trị cao hơn là giới nam. Alors ensuite, il y a les données cliniques.
Tiếp đến là những cái dấu hiệu lâm sàng gợi ý và nguy cơ làm cho bệnh nhân sẽ bị kháng trị. Les anomalies à l'EEG sont associées plus facilement à la pharmacorésistance. Những cái bất thường ở trên điện não được tìm thấy thì Kentosa anomaly, Kentosa anomaly giúp Lorsqu'il y a eu beaucoup de crises à la baseline, avant le premier traitement, c'est aussi un facteur de risque de pharmacorésistance. Tức là cái bất thường trên điện não mà nó có nhiều bất thường ở giữa các cái cơn, kể cả khi một cơn đi điện não nó có nhiều bất thường thì đó chính là cái yếu tố nguy cơ cho bệnh nhân bị kháng thuốc. Et puis, lorsqu'il y a différents types de crises associées chez un patient, lorsque c'est plutôt des crises focales, ou lorsqu'il y a eu des états de mal, ce sont aussi des facteurs de pharmacorésistance. Nếu bệnh nhân xuất hiện nhiều loại cơn, bệnh nhân bị cơn cục bộ hoặc là bệnh nhân có xuất hiện trạng thái động kinh thì đó là yếu tố thuận lợi làm cho bệnh nhân bị kháng thuốc. Alors ce traitement, c'est un peu redondant puisque le traitement, on l'a vu, fait partie de la définition, le fait qu'il y ait écrit sous traitement. Chính là những cái mà trong cái ý nghĩa chúng ta đã có từ nãy rồi. Certaines étiologies de l'épilepsie sont beaucoup plus pharmacorésistantes que d'autres. Tiếp đến là những cái nguyên nhân gây ra động kinh, đó cũng là yếu tố quan trọng để xác định bệnh nhân có nguy cơ bị kháng thuốc hay không. Alors très classique, la sclérose de l'hippocampe. Lorsqu'il y a une sclérose de l'hippocampe, on sait que c'est très associé à la pharmacorésistance. Về kinh điển nhất là động kinh do sơ ở mã là một động kinh rất là kháng trị. Mais plus généralement, lorsqu'il y a des anomalies à la neuroimagerie ou que l'épilepsie est dite symptomatique, il y a plus de pharmacorésistance. Tổng quan hơn thì những cái cơn động kinh và động kinh cục bộ triệu chứng thì có thể kháng trị hơn. Alors, il y a pas mal d'autres étiologies qui sont associées à la pharmacorésistance. Il y a eu moins d'études, mais parfois parce que simplement il y a moins de patients et c'est plus difficile de faire des études statistiques. Chúng ta có nhiều cái nguy cơ khác được tổng hợp lại từ rất nhiều nghiên cứu được thực hiện trong cái bài. Par exemple, les encéphalopathies épileptiques sont très pharmacorésistantes. Les encéphalopathies épileptiques. Ví dụ như là bệnh não sinh động kinh là một cái loại động kinh cực kỳ kháng trị. Ensuite, il y a certaines comorbidités qui sont associées à la pharmacorésistance, notamment le retard de développement. Những cái dấu hiệu khác nữa, ví dụ như là bệnh nhân có chậm phát triển tâm thần thần. La présence de déficits neurologiques ou de troubles psychiatriques. Bệnh nhân có những cái thiếu sót về mặt thần kinh khi mà mình thăm khám hoặc là bệnh nhân có rối loạn thuốc độc psychiatric C'est aussi associé à un risque de pharmacorésistance. Alors en fait, tous ces facteurs de risque, on peut les classer en fonction du poids, de l'association avec la pharmacorésistance. Le poids, la pondération, l'impact sur le risque de pharmacorésistance. Par exemple, s'il y a une anomalie neurologique, anomalie à l'examen neurologique, l'odds ratio, le risque relatif de pharmacorésistance est un facteur de 8, très élevé. Ví dụ như bệnh nhân có bất thường khi mà thăm khám thần kinh thì nguy cơ bệnh động kinh kháng trị tăng lên gấp 8 lần. Vous voyez qu'après, les autres facteurs, âge précoce au début, c'est autour de 5, épilepsie symptomatique, déficience intellectuelle autour de 3. Chúng ta cũng có những cái nguy cơ khác ở mức độ thấp hơn, ví dụ động kinh triệu chứng khoảng tăng gấp 3 lần, bệnh nhân có biểu hiện của suy giảm nhận thức thì khoảng hơn gấp 3 lần, bệnh nhân có bất thường về phát triển thần kinh thì bệnh nhân tăng lên gấp 3. État de mal épileptique, anomalie autoradiologique, bien autour de 3. EEG anormal autour de 2. Comorbidité psychiatrique, presque 2. Et crise fébrile 1,31. Tiếp đến là những cái bất thường ở trên điện não đồ giữa các cơn rồi các cái bệnh lý phối hợp cơn động kinh có sốt và cúm. Vous voyez, ça veut dire que lorsque vous voyez un patient, même pour la première fois, vous pouvez très bien avoir déjà un peu une idée de son risque de pharmacorésistance, d'évolution pharmacorésistance. Cái bảng này cung cấp cho các cái ý tưởng quan trọng do những cái trường hợp của mình khám bệnh nhân có cơn động kinh đầu tiên. Giờ trên cái bảng này thì chúng ta đã xác định được là cái bệnh nhân có nhiều yếu tố nguy cơ của bệnh kháng trị về sau hay không. Alors,
pharmacorésistance. Comment je fais pour Je ne vais pas détailler cette gamme. Je vais juste reprendre un petit peu leur conclusion. Không đi vào chi tiết vào những cái slide phía trước, nó sẽ đi vào những cái tuyết quan trọng. Qui reprend un petit peu les points clés, les choses importantes dans la pharmacorésistance. Đi vào những cái kết luận quan trọng liên quan đến doping kháng trị. Donc, comme on l'a dit un peu au début, l'échec de 2 traitements appropriés et tolérés permet de porter le diagnostic de pharmacorésistance. Cái điểm đầu tiên là mình cần phải thử nghiệm ít nhất là 2 cái thuốc điều trị doping hoặc là thay thế nhau hoặc là phối hợp đã dùng đủ liều, dung nạp tốt và tuân thủ điều trị tốt trước khi kết luận dùng doping kháng trị. Mais il n'exclut pas le fait que le sujet puisse quand même un jour ne plus avoir de crise, être libre de crise. Ça peut arriver, hein, vous avez vu que c'est un petit pourcentage, moins de 5%, mais il peut très bien être libre de crise. Un patient qui est pharmacorésistant, après 2 médicaments appropriés, il peut quand même, un jour, ne plus avoir de crise, hein, en gros un peu moins de 5%. Tuy nhiên là vẫn còn những cái bệnh nhân mà sau khi mà thử 2 chất doping rồi thì chúng ta kết luận là có thể người ta bị doping kháng trị, nhưng mà một thời gian dài sau đấy mình vẫn không thấy người ta lên cơn, và người ta vẫn bị doping kháng trị. Cái tỷ lệ đấy là rất là thấp, dưới 5%. Certaines épilepsies ou certaines étiologies sont résistantes aux médicaments dès le départ. C'est-à-dire qu'on sait au premier médicament que ce sera la pharmacorésistance. Donc c'est vrai qu'on attend les 2 médicaments, mais en fait on sait très bien, vous avez vu pourquoi, que ça va résister aux médicaments. Có một số nguyên nhân gây ra doping mà chúng ta biết chắc chắn là nó kháng trị. Dù là chúng ta có thể thử thuốc số 1, số 2 để cho đúng định nghĩa, nhưng mà ngay khi mà chứng kiến cơn đầu tiên thì nó biết chắc chắn là nó là doping kháng trị. Du coup, il arrive, hein, comme on sait ça, qu'il soit nécessaire de proposer des prises en charge adaptées, par exemple chirurgicales, avant même d'arriver à la définition stricte, notamment chez l'enfant, parce qu'on sait que ça va résister aux médicaments. Chúng ta thậm chí có thể đề xuất những cái phương pháp điều trị cho cái nhóm này sớm và cái không dùng thuốc, ví dụ như là chúng ta đề xuất phẫu thuật ngay cả trước khi bệnh nhân đã thỏa mãn cái tiêu chuẩn của cái kháng thuốc của trẻ em. Voilà, bon, je peux passer à la suivante. Quels sont les traitements? Chúng ta sẽ đi vào cái vấn đề điều trị. Alors, je ne vais pas refaire le cours sur les traitements, puisque c'était la première session, hein, on a fait le traitement des épilepsies. Juste un rappel. Không nhắc lại nhiều về cái vấn đề điều trị doping nữa, chỉ đi vào một số cái điểm nhấn thôi. Alors, dans les épilepsies pharmacorésistantes, le traitement de choix, parce qu'il est curatif, c'est la chirurgie. Đối với lại doping kháng trị thì những cái phương pháp được lựa chọn mang tính chất là điều trị khỏi bệnh thì đó là phẫu thuật. Alors, néanmoins, la chirurgie n'est possible que chez environ 10% des patients pharmacorésistants. Dù phẫu thuật là phương pháp duy nhất có thể chữa khỏi cái doping kháng trị, nhưng mà không may là nó chỉ có thể dùng cho khoảng 10% bệnh nhân bị doping kháng trị thôi. Pourquoi est-ce qu'elle n'est possible que chez 10% des patients pharmacorésistants? Parce qu'en fait, elle nécessite 2 conditions sine qua non, 2 conditions obligatoires. La première, c'est que les crises aient un point de départ focal, très localisé. Et la seconde, c'est que ce territoire de démarrage de crise n'ait aucun rôle important dans le fonctionnement du cerveau. Tại sao mình chỉ có 10% bệnh nhân doping kháng trị có thể phẫu thuật được thôi? Vì để mà phẫu thuật được thì trước hết bệnh nhân phải thỏa mãn nhiều cái tiêu chuẩn lựa chọn. Cái tiêu chuẩn đầu tiên là những bệnh nhân có cái cơn kháng trị đấy phải là cơn cục bộ và xác định được cái hiện tượng cục bộ rất là rõ ở trên não bộ, xác định rõ cái vùng nào cái vùng sinh ra cái cơn đầu tiên của người bệnh. Thứ hai là cái vùng đấy nếu mình phẫu thuật mình cắt nó đi thì nó ít ảnh hưởng đến cái chức năng tâm lý xã hội của bệnh nhân. Donc, lorsque les crises intéressent un territoire trop large, ou qu'elles sont bi-hémisphériques, ou qu'elles intéressent une région qui a un rôle important dans la motricité, les fonctions cognitives, la mémoire, etc., la chirurgie curative n'est pas possible, et on peut discuter de la chirurgie palliative. Với những trường còn lại là chiếm 90% còn lại, hoặc là cái đầu kinh nó nhiều mổ ở cả hai bên não, hoặc là mình không xác định được rõ ràng chính xác cái vị trí sinh ra của đầu kinh,
hoặc là cơn đột quỵ không may nó lại xuất phát từ những cái cấu trúc có vai trò quan trọng trong vận động của bệnh nhân, hoặc là có vai trò trong nhận thức rồi trong tâm lý xã hội của người bệnh, thì chúng ta phải lựa chọn cái phương pháp phẫu thuật giảm nhẹ. La chirurgie palliative comprend la callosotomie. Elle comprend aussi la stimulation cérébrale profonde, mais ce le plus établi, c'est la stimulation du nerf vague. Hai cái loại phẫu thuật mà được nhắc đến là cái phẫu thuật giảm nhẹ cho bệnh nhân động kinh, chúng ta có thể sử dụng đó là chúng ta có thể làm điểm kích thích ở trong não sâu, hoặc là chúng ta sử dụng phương pháp hay dùng hơn đó là phẫu thuật để làm cái điểm kích thích cho dây thần số 10. À côté des procédures chirurgicales, il y a la machine cétogène. Bên cạnh các cái phương pháp phẫu thuật thì mình còn có cái việc thay đổi chế độ ăn theo cái kiểu chế độ ăn keto. Le régime cétogène qui vise en fait à réduire l'apport calorique fourni par les glucides en faisant reposer l'apport calorique du régime alimentaire par les lipides. Nguyên tắc của cái chế độ ăn keto này là mình thay đổi cái nguồn cung cấp năng lượng chính trong mỗi bữa ăn từ đường hay là glucid sang cái loại cung cấp năng lượng chính từ mỡ, từ lipid. Donc cette réduction de l'apport de glucides va entraîner en gros une neuroglycopénie. Neuroglycopénie, ça veut dire pas de glucose, manque de glucose pour le fonctionnement des neurones. Khi mà mình giảm cái lượng năng lượng cung cấp các ra từ nguồn gốc đường và tinh bột thì nó sẽ gây ra cái cơn khủng hoảng năng lượng hay là cái thiếu năng lượng, gây nên sự đói của các neuron thần kinh. Donc les neurones vont recourir à la filière lipidique en utilisant comme substrat les corps cétoniques, le bêta-hydroxybutyrate et le lactate. Les neurones n'ont plus de glucose, enfin ils manquent de glucose. Pour fonctionner, ils vont utiliser d'autres substrats énergétiques qui sont les corps cétoniques, le bêta-hydroxybutyrate et le lactate. Vì là không có cái nguồn sinh cái năng lượng từ đường, tức là trong cái chương trình acid citric thì nó sẽ phải đòi hỏi cái tế bào neuron nó lấy nguồn năng lượng từ các cái chương trình beta oxy hóa của các cái sản chất béo, và nó thông qua các cái thủy ceto này, nó thông qua acid lactic để cung cấp năng lượng. Or, les corps cétoniques ont des effets antioxydants. Và chúng ta biết là những cái thể chung sau khi mà sử dụng năng lượng từ lipid thì nó sử dụng năng lượng chung gọi tên chung là ceton, và những cái thể ceton thì chúng ta biết là nó đã có cái hoạt tính chống động kinh trong đó. Voilà, je ne détaille pas puisqu'on l'avait fait dans les traitements de dyslexie l'an dernier. Cũng sẽ không đi vào chi tiết từ những phần một. Et puis, on peut continuer à essayer des médicaments antiépileptiques. Cuối cùng là thử nghiệm các cái thuốc chống động kinh. Alors, pourquoi continuer à essayer alors que je vous ai dit que, de toute façon, il y en a environ 4% qui chaque année deviennent libres de crise, quoi qu'on fasse. Je dis pourquoi continuer à essayer des médicaments si le sujet est pharmacorésistant? On a vu que après le deuxième médicament, la chance d'être libre de crise est très faible et qu'elle n'est pas différente que si on fait rien. Tại sao mình vẫn phải tiếp tục thử các cái thuốc chống động kinh, thử thay thuốc chống động kinh khác? Vì mặc dù mình đã biết là từ sau cái thuốc chống động kinh thứ 3 là cái tỷ lệ bệnh nhân thoát cơn là rất thấp. Alors, je suis désolé, c'est pas difficile, hein, mais en gros, on a un argument qui vient de cette étude publiée dans l'Ancienne Neurologie par mes collègues lyonnais. Tại sao mình lại tiếp tục thử cái bài này nó giải đáp cái câu hỏi đó? En fait, ce qu'ils ont fait, c'est une méta-analyse de tous les essais des médicaments contre placebo. Đây là một cái thử nghiệm mà người ta thử, đây là cái phân tích gộp thường như là từ rất là nhiều nghiên cứu thử so sánh hiệu quả của các thuốc chống động kinh với giả dược. Et ils ont relevé en fait la survenue de SUDEP, de mort subite, chez les patients épileptiques traités. Chez les patients traités dans ces essais, ils ont relevé les morts par SUDEP. Những cái trường hợp mà điều trị thét đều nó thét đấy, là SUDEP, chez les patients thét đều nó thét đấy. Voilà, sous placebo ou sous médicament.
les deux sont pareils, les sous-jacents. Voilà, exactement. Je crois. Trong cái phân tích gồm này thì người ta đầu tiên người ta tính về cái tỷ lệ bệnh nhân có cái hiện tượng đột tử ban đêm, SUDEP, thì thấy là ở nhóm điều trị và nhóm không điều trị thì đều cả hai nhóm dù là dùng cả dân hay dùng thuốc chống nhưng đều có một tỷ lệ đột tử tương tự nhau. Donc là ici vous avez les résultats. Donc des patients qui étaient sous placebo. Alors attention, ce sont des essais en add-on, c'est-à-dire que les nouveaux médicaments antibiotiques sont ajoutés au traitement des patients. Donc ce sont des patients qui ont des épilepsies pharmacorésistantes et chez qui on va essayer un nouveau médicament antibiotique, quel qu'il soit. Ils ont pris tous les médicaments. Mais on ajoute le médicament à leur traitement habituel. C'est de l'add-on thérapie. Et ça on ajoute les autres. On ajoute de nouveaux médicaments, le médicament laissé est ajouté au traitement antérieur. D'accord. Et puis comment? Donc soit il a un placebo en plus, soit il a de nouveaux médicaments. Đây là một cái thử nghiệm mà người ta sẽ dùng một cái thuốc chống đột quỵ ban đầu không có hiệu quả, sau đấy người ta sẽ chia thành hai nhánh, một cái nhánh là người ta thêm một cái thuốc chống đột quỵ khác, một cái nhánh khác người ta thêm giả dược. Et donc là vous avez le risque de SUDEP, alors que le patient est sous placebo, ou alors est sous le nouveau médicament à dose efficace. Cái cột này là cái tỷ lệ đột tử ở những bệnh nhân thêm giả dược vào cái thuốc đột quỵ ban đầu, còn cái cột đây là bệnh nhân thêm cái thuốc chống đột quỵ thứ hai vào thuốc chống đột quỵ ban đầu. Et donc là, vous avez un chiffre de l'ordre de presque 7 pour 1000 patients. 7 décès pour 1000 patients, alors qu'il est à 0,9, 1, lorsqu'il y a un médicament antibiotique à dose efficace. 0,9, c'est le OR, c'est ça. Radio. Non, c'est le nombre de décès pour 1000 patients. 0 pour placebo et 0,9 pour 2 pour placebo et médicaments et 6,9 pour placebo. D'accord. Thì các bạn thấy là nếu mà mình thêm thuốc vào thì cái tỷ lệ đột tử nó giảm rõ hơn ở cái nhóm thêm thuốc so với cái nhóm mình giả dược. Et si le médicament antibiotique était pris à dose non efficace, on conservait quand même une différence, puisque c'était 3,7 décès par SUDEP pour 1000 patients. Nếu mà mình dùng thuốc thêm vào và nó cũng ở cái mức độ chưa đạt được cái liều hiệu quả thì cũng làm giảm cái tỷ lệ SUDEP hơn, nhưng mà nó không được bằng như là khi chúng ta dùng cái liều đủ. Cette différence n'est pas visible pour les autres causes de mort, non SUDEP. Les morts qui ne sont pas liées à la SUDEP, il n'y a pas de différence si les sujets sous placebo, sous médicaments efficaces ou médicaments non efficaces. Chỉ có SUDEP và cái thay đổi này nó có ý nghĩa thống kê, nhưng mà những cái tử vong nguyên nhân khác thì cũng thay đổi giữa cái nhóm thêm giả dược và nhóm dùng thuốc và các việc cũng không có ý nghĩa thống kê. Donc ça veut dire qu'il reste utile d'essayer d'améliorer le traitement de fond d'un patient, même s'il résiste aux médicaments, parce qu'on a quand même un impact, par exemple, sur le risque de mort subite. Như vậy thì đây là lý do quan trọng là tại sao chúng ta vẫn phải tiếp tục thay đổi thuốc hoặc là thêm thuốc vì người ta đang kháng trị. Thì ít nhất là ta thấy có bằng chứng về việc giảm cái yếu tố bất lợi đó là cái tỷ lệ tử vong đột ngột ở trong đêm. Donc il ne faut pas baisser les bras, ce n'est pas parce que le patient résiste aux médicaments que ça ne sert à rien de continuer à essayer d'améliorer son traitement. Như thế thì không có nghĩa là mình thấy bệnh nhân kháng trị mà mình sẽ đưa tay đầu hàng ngay, mà mình phải cố gắng thử xem những cái thuốc có điều trị và những cái thuốc điều trị mới, những thuốc có hiệu quả cao hơn. Alors, j'arrive à la fin du cours sur les épilepsies réfractaires et demain je parlerai des Italmal. Đây là những cái phần cuối cùng của cái bài về cái kháng trị, ngày mai tôi nói về trạng thái động kinh. Mais comme on parle de réfractaire, je vais juste vous dire 2 mots sur l'Italmal réfractaire. Đây là một cái hình này. Réfractaire. Trước khi bắt đầu là ngày mai thì có một vài cái lời muốn nói về cái trạng thái động kinh kháng trị. Donc on verra demain plus en détail l'Italmal. Mais juste la notion d'Italmal réfractaire. Chúng ta không nói về tất cả về trạng thái động kinh, chỉ nói một vài dòng về cái trạng thái động kinh kháng trị trong biểu này. Donc, en fait, on définit un Italmal comme étant réfractaire lorsque la crise persiste en dépit de l'utilisation de 2 médicaments antibiotiques intraveineux
moins une benzoéthylamine. Chúng ta sẽ nói là bệnh nhân bị chẳng thấy được cái kháng trị nếu mà bệnh nhân tiếp tục lên cơn động kinh, mặc dù chúng ta đã thử 2 thuốc chống động kinh rồi và 2 thuốc đấy phải dùng một tĩnh mạch. Một trong 2 thuốc đó phải là benzodiazepine. Donc c'est une situation qui est assez fréquente puisque 40% des états de mal symptomatiques, donc avec une cause immédiate présente, sont réfractaires. Đây là một cái vấn đề quan trọng bởi vì đến 40% bệnh nhân chẳng thấy động kinh triệu chứng, tức là ở đấy có những cái nguyên nhân cấp tính tức thời là nó bị kháng trị. Et donc ça a donné aussi l'occasion de définir quelque chose qui maintenant est bien établi, qui s'appelle le NORS, New Onset Refractory Status Epilepticus, NORS, où la cause n'est pas retrouvée après bilan initial. Trong cái nhóm này thì người ta cũng có nhắc đến một cái loại viết tắt là NOS, tức là những cái trường hợp bệnh nhân khởi phát động kinh đầu tiên bởi chẳng thấy động kinh kháng trị luôn. Et donc cette définition a permis de montrer que dans le NORS, dans l'état de mal réfractaire, on avait aussi une caractéristique avec plus de crises généralisées convulsives. Trong những cái trường hợp chẳng thấy động kinh kháng trị bình thường, các bạn thấy là cái kiểu cơn là những cái cơn động kinh toàn thể có cơn giật. Alors ça c'est par rapport à l'état de mal non réfractaire, pardon. C'est convulsif, c'est non efficace. Voilà, c'est non réfractaire. On a plus de crises non convulsives, pardon. Je vous donne les chiffres là. Non efficace. Quand on compare l'état de mal réfractaire et l'état de mal non réfractaire, donc qui répond aux médicaments, on a pris plus de crises non convulsives. Khi nói về chẳng thấy động kinh mà có kháng trị không kháng trị thì người ta cũng có nói đến cái loại là chẳng thấy động kinh không có giật. Et plus de crises focales motrices. Et ici c'est significatif. Những cái cơn động kinh cục bộ thiên về vận động thì sẽ có nguy cơ kháng thuốc nhiều hơn, chẳng thấy động kinh cục bộ của vận động. Et puis un stade supérieur, il y a ce qu'on appelle l'état de mal super réfractaire. Chúng ta thêm một cái sơ đồ nữa nói về những cái trạng thái động kinh gọi là siêu kháng thuốc. Lorsque les crises continuent, l'état de mal persiste ou récidive après au moins de 24 heures de prise en charge, qui notamment inclut les anesthésiques. Đây là những cái trạng thái động kinh mà bệnh nhân tiếp tục lên cơn sau 24 tiếng theo dõi và đã dùng đến cả những phương pháp mạnh như là gây mê bản thân. Donc là, on est vraiment devant un caractère réfractaire très très marqué, puisque même la prise en charge avec anesthésie générale n'a pas supprimé l'état de mal. Cái này những trạng động kinh rất là gây ấn tượng mạnh vì ngay cả khi gây mê và bệnh nhân vẫn tiếp tục lên cơn. Voilà, c'est juste ça pour parler un petit peu du caractère réfractaire dans l'état de mal. L'état de mal, c'est demain. Đây chỉ là một chút về cái trạng thái động kinh và đó là trạng động kinh kháng trị, còn cái bài chính thì trạng động kinh sẽ là bài thứ hai. Voilà, merci. On peut passer aux questions. Cảm ơn mọi người.